Dạ chị ơi, nay bữa đầu em đi làm á chị, ông nội em còn không biết chú Năm là chú nào luôn á chị. Thuộc công thức cà phê sữa nóng chứ em. Dạ em thuộc chị. Rồi đọc chị nghe đi. Dạ 20 ml sữa đặc nè, 20 ml nước nóng với lại là 30 ml cà phê đen. Rồi làm lẹ đi. Ủa chị ơi, giờ mình làm ly nào chị? Ủa cái ly ở đó quá trời mà em hỏi gì vậy? Dạ ý em cà phê sữa nóng là mình xài cái ly giấy này hay là cái ly thủy tinh này chị?